Chào các bạn, hôm nay tôi sẽ hướng dẫn các bạn một phần mềm lập trình gia công CNC, phần mềm ATCAM. Phần mềm ATCAM thì dùng để gia công đồ gỗ, kim loại, gia công khuôn, gia công nữ trang, gia công những cái chi tiết phức tạp và những hoa văn tinh xảo. Giờ mở bạn sẽ mở file từ file new. Ở cái phần mà Style for New Model, các bạn chọn kích thước, ví dụ như cái chiều dài kích thước của máy của các bạn là bao nhiêu thì các bạn đặt là bấy nhiêu. Khi chúng ta sử dụng là 2D nha. Ví dụ như là cái phần mặt bàn của các bạn là mặt bàn máy của các bạn là 2440 và chiều rộng là 1220 thì các bạn lấy kích thước mà tùy theo. Các bạn muốn lấy theo vật liệu gỗ cũng được, hoặc vật liệu mà các bạn cần gia công. Còn cái phần isolation này là cái phần mà giống như cái phần card đồ họa vậy đó, nó sẽ làm tăng cái độ mịn của cái chi tiết cho nó tinh xảo và sắc sảo hơn. Khi mà chúng ta gia công, chúng ta lên để ở cái maximum. Còn phần unit là cái phần mà kích thước thì người Việt Nam mình thì thường là dùng là mm. Để các bạn bấm OK. Ở đây tôi sẽ hướng dẫn cái phần 2D, các công cụ để vẽ 2D trước cho các bạn. Phần 2D thì nó còn gồm hai cái phần để chúng ta có thể gia công, cũng như là một cái phần Design Tool và một cái nữa là Vector Tool. Thì trong cái Assistant này thì các bạn thấy là cái nó sẽ nằm ở đây này, Vector Tool.
ra lít thì dày. Hình ra lít thì ở đây kích thước chúng ta sẽ chọn, ví dụ như là 200, trên này tôi sẽ đặt là 500. Đó, cái phần 500 là cái chiều từ đây qua đây, chiều 200 từ đây qua đây. Rồi tôi bấm kết, đó, ra 200 rồi. Rồi tôi xóa bỏ đi. Rồi tới hình lục giác. Hình này chúng ta có thể sửa được nha, chúng ta có thể sửa được. Chúng ta muốn mấy cạnh thì nó sẽ ra mấy cạnh, chúng ta muốn 3 cạnh nó ra 3 cạnh, chúng ta muốn 5-6 cạnh lục giác thì nó ra lục giác, 5 cạnh thì nó ra 5 cạnh. Đó. Rồi chúng ta chọn kích thước. Nó có hai kích thước, một kích thước là từ tâm ra, và một kích thước là cái chiều dài của nó. 5 200. Đó, nó sẽ ra vậy. Rồi chúng ta bấm kết. Đó, thì nó sẽ ra. Thì chúng ta cái kiểm tra cái chiều dài đó, cũng như mấy cái kia rồi. Rồi tới hình sao. Hình sao này chúng ta cũng giống như tương tự như cái hình hình lục giác, nhưng mà hình sao chúng ta có thể bẻ vô được, bẻ hình sao vô được. Đó, bẻ theo kích thước, cái kích thước này. Đó, cái kích thước phần chạy chúng ta có thể chỉnh kích thước từ đó. Ví dụ như tôi thích cái hình sao này là 7 thì nó sẽ ra 7. 10. Đó thì nó sẽ ra 10 cánh. Đó. Còn hình lửa bán nguyệt này thì chúng ta khi nào chúng ta cần vẽ mà vẽ những cái cần lửa bán nguyệt thì chúng ta dùng cái này. Ok. Cảm ơn các bạn đã theo dõi bài 1. Các bạn đón xem bài 2 trong chương trình sau. Cảm ơn các bạn.